tàu còn đây, ta đã xa xa nhau rồi. Dài 1m5, công suất chịu tải 1500W, 6 đèn led, 6 đèn led màu xanh. Trời càng về khuya đêm hắt hiu sương lạnh giá. Ổ cắm có công tắc 350.000 bao ship cho các bác. Hộp từ nhà sản xuất gửi về đây. Trong hộp này thì có hai hộp trắng, mỗi hộp chứa 10 ổ cắm. Đây, hộp trắng như thế này. 350.000 một ổ, 6 lỗ công tắc dài 1,5m và độ chịu tải là 1.500W. Ổ này là hàng tồn kho từ bên Nhật gửi về anh em nhé, hàng tồn kho.